Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách sử dụng những cái ký tự đặc biệt ở trong Excel. Thì ở trong cái video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách để sử dụng cái dấu sao và dấu hỏi ở trong Excel. Đây là hai cái ký tự rất là quan trọng mà khi mà chúng ta làm việc, đôi khi là chúng ta nó ít khi sử dụng thôi, nhưng mà nếu mà chúng ta cần mà chúng ta không biết sử dụng nó thì nó sẽ gây khó khăn trong cái tình huống mà chúng ta cần phải xử lý. Vậy thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn qua 3 cái ví dụ cách sử dụng hàm sum if liên quan đến nó này, hàm count if liên quan đến nó và hàm average if liên quan đến nó luôn. Đấy, thì chúng ta sẽ đi vào từng cái ví dụ một thì các bạn sẽ thấy rõ cái cách sử dụng nó như thế nào các bạn nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào cái ví dụ đầu tiên. Các bạn nhớ cho mình là dấu sao sẽ thay thế cho nhiều ký tự bất kỳ ở trong máy tính các bạn nhé. Không chỉ riêng Excel đâu, trong máy tính nói chung. Và dấu hỏi sẽ thay thế cho một ký tự bất kỳ. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ vào cái ví dụ. Đầu tiên là chúng ta sẽ học cái cách mà chúng ta ứng dụng nó ở trong cái hàm sum if. Đó. Thế thì bây giờ mình có một cái bảng dữ liệu như thế này. Bây giờ chúng ta cần phải tổng hợp cái số lượng đấy theo từng loại. Đấy, loại 1, loại 2, loại 3. Và loại này thì nó được ký hiệu bởi là ký tự cuối của mã hàng. Đấy, chúng ta cần cộng cái số lượng này lại. Đấy, thì chúng ta làm như thế nào? Đấy, các bạn thấy là đây nó chỉ là phân loại 1, loại 2, loại 3 thôi. Nhưng bây giờ trong cái bảng bên này nó không hề có cái cột mà có loại 1, loại 2, loại 3 đó. Nếu trường hợp mà các bạn không biết làm cái cách như mình hướng dẫn bây giờ thì các bạn có thể là dùng hàm xử lý chuỗi và các bạn tách cái số ký tự cuối ở cái cột này ra cũng được. Đấy, ví dụ mình làm như sau. Mình insert một cái cột như thế này này thì các bạn sẽ dùng một cái hàm right, đúng không ạ? Các bạn dùng một cái hàm right để các bạn tách lấy một ký tự ở mã hàng này ra. Đó, như thế này. Đó. Rồi chúng ta kéo xuống. Thì các bạn cũng sẽ tách được là ký tự cuối là 1, 2, 3 này ra ngoài. Nhưng mà lưu ý khi mà các bạn đã tách được ký tự cuối này ấy, thì nó vẫn là chuỗi. Các bạn chú ý điểm này nhé. Nó vẫn là chuỗi. Đấy. Thế nếu mà các bạn muốn chuyển thành số thì các bạn nhân thêm số 1 ở đây cho mình. Các bạn nhân thêm số 1. Đó. Thì lúc này nó mới chính thức, nó mới là số các bạn nhé. Đó, các bạn nhân thêm số 1. Đấy. Nếu bạn nào mà học mình thì các bạn ấy sẽ hiểu, nhưng mà mình nói luôn cho các bạn biết là nó đang là chuỗi thì các bạn có thể nhân với số 1 thì nó cũng sẽ chuyển thành số cho các bạn. Rồi sau đó chúng ta sẽ dùng cái hàm sum if để chúng ta tổng hợp theo từng cái loại như vậy. Đúng không ạ? Là chúng ta quét chọn cái cột này và chúng ta cố định nó lại. Rồi điều kiện của chúng ta là cái ô này. Sau đó chúng ta chuyển con trỏ xuống là chúng ta quét cái cột số lượng ở đây và chúng ta cũng cố định lại. Sau đó chúng ta enter và chúng ta kéo công thức xuống. Đó, và chúng ta cộng tổng lại thì các bạn thấy là cái tổng đây nó sẽ bằng với cái tổng bên này, đúng không? Thì đó là cái cách mà trường hợp mà các bạn không biết sử dụng cái dấu sao. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái dấu sao mà các bạn không cần phải tách một cái cột phụ ra như thế này các bạn nhé. Đó, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn dùng dấu sao như sau. Các bạn cũng sẽ lấy cái hàm sum if như bình thường. Các bạn lấy hàm sum if ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ quét chọn cái cột mã hàng này nhé. Sau đó các bạn cố định nó lại. Và chỗ cái điều kiện này này thì các bạn thấy ở bên này mã hàng nó có nhiều ký tự lắm. Nhưng mà cái loại này nó chỉ có một thôi. Có cái một ký tự cuối là số 1, 2, 3 thôi. Thì chúng ta làm như thế nào? Vậy thì chúng ta sẽ để mở nháy kép ra, chúng ta viết dấu sao như thế này này. Sau đó chúng ta nối với cái ô này. Đấy, thì các bạn thấy là điều kiện nó sẽ ra là sao 1 như thế này. Đấy, có nghĩa là gì? Chúng ta sẽ cộng tất cả những cái mã hàng mà có ký tự cuối là số 1. Đấy, ý nghĩa trong cái tình huống cái ô đầu tiên này là như vậy. Đó, sau chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta sẽ quét chọn cái cột số lượng và chúng ta cũng cố định nó lại. Sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta kéo công thức xuống thì các bạn cũng sẽ thấy là kết quả nó ra giống như cái nút đầu tiên chúng ta làm. Đó,
Vậy thì nếu trường hợp mà bạn biết sử dụng dấu sao như vậy thì chúng ta sẽ không phải là gì nhỉ, không phải thêm một cái cột phụ như thế này. Đấy, để chúng ta giải quyết được cái tình huống như vậy. Đó, nếu bạn biết cái cách sử dụng như vậy thì các bạn có thể là tiết kiệm được một chút thời gian, tiết kiệm được một chút cái thao tác, đúng không ạ? Đó, còn nếu bạn không biết thì bạn có thể là thêm một cái cột phụ và bạn tách ra cũng được. Đó, cách nào cũng được các bạn nhé. Rồi, đấy là ví dụ thứ nhất. Rồi, ví dụ thứ hai, chúng ta sẽ sử dụng cái hàm cao if. Thế thì bây giờ yêu cầu của chúng ta là như thế này. Bây giờ chúng ta có cái số BO, đây rất nhiều BO đúng không ạ? Đấy, và chúng ta bây giờ là chúng ta cần thống kê xem là cái BO loại A là có bao nhiêu, BO loại B bao nhiêu, loại C là bao nhiêu. Và các bạn thấy ABC bây giờ nó sẽ là ký tự đầu của cái mã BO này đúng không ạ? Đó, thế thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Đấy, theo như bình thường các bạn dùng cao if thì các bạn cũng có thể tách cột giống như vừa rồi mình làm đúng không ạ? Các bạn có thể insert này thì các bạn sẽ lúc này các bạn sẽ dùng một cái hàm nép đúng không ạ? Đấy, các bạn dùng một cái hàm nép và các bạn sẽ tách một ký tự đầu ra. Đấy, chúng ta lấy một ký tự cũng tương tự như vừa rồi, thay vì chúng ta tách ký tự cuối thì chúng ta tách ký tự đầu, và sau đó chúng ta sẽ dùng cái hàm cao if để chúng ta sẽ thống kê theo từng cái biết, để chúng ta biết được là có bao nhiêu cái BO đúng không ạ? Đấy, chúng ta đếm. Rồi chúng ta chọn vào đây và chúng ta kéo công thức xuống và chúng ta cộng tổng lại thì chúng ta biết là có 10 BO đúng không ạ? Thì các bạn bôi đen đây, các bạn thấy có 10 BO đúng chưa? Rồi, tiếp theo nhé. Thế thì bây giờ mà chúng ta không dùng cái cách như vậy mà chúng ta dùng trực tiếp luôn thì chúng ta sẽ dùng như thế nào? Đó, chúng ta cũng làm tương tự như vừa rồi nhé. Chúng ta lấy hàm cao if ra này. Chúng ta quét chọn cái cột BO này. Đó, chúng ta cố định nó lại. Rồi điều kiện của chúng ta là gì? ABC này đúng không? Mà cái mã hàng của chúng ta đây nó nhiều ký tự lắm, mà đây nó chỉ có một ký tự thôi, thì chúng ta làm như thế nào? Các bạn sẽ đầu tiên các bạn sẽ chọn vào cái ô này, sau đó các bạn nối. Đấy, các bạn nối với, mở nháy kép ra, nối với một cái dấu sao. Đó, tức là gì? Chúng ta sẽ chỉ cần đếm những cái BO có ký tự đầu bắt đầu là chữ ABC này thôi. Còn về phía sau chữ ABC nó là gì chúng ta không cần quan tâm nó. Đấy, ý nghĩa cái điều kiện này là như vậy. Sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta kéo công thức xuống. Đấy, các bạn cũng thấy là kết quả nó giống nhau. Vậy thì nó sẽ hay hơn rất là nhiều nếu trường hợp bạn biết dùng cái dấu sao này đúng không ạ? Đấy, chúng ta không cần phải thêm một cái cột phụ như thế này. Đó. Rồi, đấy là hàm cao if đúng không? Rồi tiếp theo chúng ta sang hàm average if, là cái hàm tính trung bình có điều kiện các bạn nhé. Đó, hàm average if là hàm tính trung bình theo điều kiện nào đó. Thế thì ví dụ bây giờ mình cần phải tính trung bình cho những cái mã mà có 2 ký tự, có 3 ký tự đầu này. Đấy, A00, B00 và C00 này. Đấy. Nếu mà chúng ta tính trung bình theo cách bình thường thì chúng ta cũng có thể là thêm một cái cột như này, tương tự như vậy đúng không? Mình làm lại để cho các bạn hiểu rõ, tức là các bạn không dùng cái cách này thì bạn có thể dùng cách khác được, đúng không ạ? Chúng ta cũng sẽ tách 3 cái tự từ cái BO đó ra, chúng ta lấy 3 cái tự bên trái ra như thế này. Đó, đúng chưa? Rồi bạn sẽ dùng cái hàm trung bình average if, các bạn lấy hàm trung bình ra. Đấy, trung bình có điều kiện các bạn nhé. Đó, rồi chúng ta sẽ sao nhỉ? Chúng ta sẽ quét chọn cái cột này và cố định nó lại. Rồi tiếp theo điều kiện của chúng ta là cái ô này đúng không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ quét chọn cái cột số lượng mà chúng ta cần phải tính trung bình là cái cột này, và chúng ta cố định nó lại và enter thì các bạn sẽ thấy này, kéo xuống. Đấy, chúng ta tính tổng thì nó cũng sẽ bằng 60 để chúng ta xem đây nó có bằng không. Đấy, đây 240. Đây là đây là tính trung bình, còn đây là tổng. Hai số này nó sẽ khác nhau các bạn nhé. Đây là trung bình của cái mã A003 này. A00 này thì các bạn muốn kiểm tra thì các bạn quét 3 cột này thôi. Thì các bạn thấy nó hiện số 39 này. 39 là con số tổng và trung bình là số 13 đây, các bạn thấy chưa? Đó, trung bình của cái mã BO là A00. Đấy, tương tự C00 là 36 thì các bạn có thể là quét chọn. Đây thì các bạn sẽ thấy này, tổng là 180 và trung bình của nó là 36, đúng chưa? Đó.
Thế thì bây giờ mà chúng ta không tách một cái cột phụ ra như vậy thì chúng ta sẽ sử dụng cái dấu sao hoặc dấu hỏi. Trong tình huống này chúng ta sẽ dùng dấu hỏi cho các bạn xem nhé. Các bạn có thể dùng dấu sao hoặc dấu hỏi đều được. Đấy. Thế thì bây giờ mình dùng dấu sao trước rồi mình dùng dấu hỏi cho các bạn xem. Thì chúng ta cũng tương tự như vậy. Chúng ta lấy cái hàm every if ra. Rồi, chúng ta cũng sẽ quét cái trường hợp này là chúng ta sẽ dùng dấu sao. Thế thì mình sẽ quét chọn cái cột này và mình cố định nó lại. Rồi điều kiện của chúng ta là gì nhỉ? Là cái ô này đúng không? Chúng ta nối với gì nhỉ? Mở nháy kép ra, chúng ta nối với dấu sao. Đấy. Chúng ta nối nha các bạn nhé. Mở nháy kép này, nối với dấu sao này. Rồi, tiếp theo là chúng ta tính số lượng trung bình thì chúng ta sẽ quét chọn cột số lượng và cố định nó lại. Enter. Đấy, rồi chúng ta kéo công thức xuống. Đấy, các bạn thấy kết quả nó giống nhau đúng không? Đấy là trường hợp mà mình dùng dấu sao đúng không? Rồi nếu mà mình dùng dấu hỏi thì sao? Mình nhập dấu bằng nhé. Chúng ta cũng tương tự như vậy. Đấy, dùng dấu hỏi mình vẫn quét chọn cái cột này và mình cố định nó lại. Đấy, mình dùng dấu hỏi cho các bạn xem nhé. Mình vẫn chọn cái ô này, mình nối với mở nháy kép ra, mình nối với một cái dấu hỏi các bạn nhé. Đấy, đóng nháy kép lại. Đó, nối với một dấu hỏi. Tại sao mình nối với một dấu hỏi là bởi vì là mình biết rằng là sau cái mã A00 đó nó chỉ có một ký tự thôi, là số 1 hoặc số 2 hoặc số 3. Đó. Thế thì chúng ta chỉ cần để là dấu hỏi cũng được rồi. Đó. Tiếp theo là chúng ta sẽ quét chọn cái cột số lượng này. Đó, và chúng ta cố định nó lại. Rồi, ok. Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Đấy, cộng tổng lại các bạn thấy chưa? Đó. Thì ba cách này nó đều cho kết quả giống nhau. Thì có nghĩa là gì? Bạn không dùng cách này thì bạn có thể dùng cách khác. Đó là lý do tại sao mà khi mà mình hướng dẫn cho các bạn học viên của mình hay nói rằng là đừng bao giờ nghĩ rằng là chỉ có một cái cách nào đó để làm một cái vấn đề nào đó. Nó luôn luôn có hơn một cách. Vấn đề của chúng ta là chúng ta có tìm ra được những cái cách khác để giải quyết cái vấn đề đó hay không. Này, không chỉ Excel và bất kỳ một cái vấn đề nào cũng như thế. Nếu bạn có một cái tư duy như vậy thì chắc chắn là bạn sẽ xử lý những cái công việc nó rất là ngon lành, rất là ok các bạn nhé. Đấy, không bao giờ có cái suy nghĩ rằng là chỉ có một cách nào đó để giải quyết một cái vấn đề nào đó, mà nó luôn luôn có rất là nhiều cách. Đó. Thì hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn cách sử dụng dấu sao này và dấu hỏi ở trong máy tính rồi. Thì cái file này mình có để ở dưới đường link video, các bạn có thể tải về, sau đó các bạn thực hành theo. Đó, các bạn thấy nó rất là hay đúng không ạ? Đó, dấu sao và dấu hỏi. Đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mình chia sẻ trên kênh của Mr. Cảnh Excel. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.